Có một nghịch lý ở những vùng đất khắc nghiệt nhất. Cùng một ngôi nhà ven biển bị cuốn trôi, hay khu phố trong vành đai lửa bị thiêu rụi hết lần này tới lần khác, những công trình mới vẫn ngang nhiên mọc lên trên đống tro tàn. Vì sao người ta vẫn ngoan cố chống lại tự nhiên? Lý do rất tàn nhẫn, bởi vì tiền cứu trợ khẩn cấp và bảo hiểm nhà nước luôn miệt mài chảy về đúng cái túi đó. Rủi ro đối với những vùng đất này dường như không hề biến mất theo cơn bão. Nó chỉ đơn giản là đổi người thanh toán. Từ góc độ nhân đạo, việc xã hội chung tay vực dậy một cộng đồng sau thảm họa là một nghĩa cử thiêng liêng. Nhưng nếu gạt bỏ yếu tố cảm xúc lãng mạn đi và nhìn từ lăng kính của thị trường vốn, việc liên tục đổ tiền vào một nơi chắc chắn sẽ ngập lại hoặc cháy lại, đang tạo ra một hiện tượng kinh tế mờ ám hơn nhiều. Đó là câu chuyện về sự chuyển giao rủi ro từ bảng cân đối kế toán của cá nhân sang túi tiền của hàng chục triệu người đóng thuế. Khi một vùng đất trở nên quá nguy hiểm, tín hiệu tự nhiên của thị trường là bảo hiểm tư nhân sẽ tăng vọt đến mức không tưởng hoặc rút lui hoàn toàn. Điều này gửi đi thông điệp khắc nghiệt nhưng trung thực. Nơi này quá đắt đỏ để sinh tồn lâu dài. Thế nhưng, nhờ sự can thiệp của các quỹ cứu trợ thiên tai và chương trình trợ giá bảo hiểm công, mức giá thực sự của rủi ro đã bị làm mờ đi. Hãy thử tưởng tượng, nếu mỗi khi bạn đặt cược sai lầm trong kinh doanh, luôn có một hệ thống đứng ra nhặt hóa đơn lên thanh toán hộ bạn. Về lâu dài, hành vi của bạn sẽ không còn biết đi kèm với nỗi sợ hãi yếu điểm. Đối với những dự án tái thiết được trợ vốn liên tục, khi cái giá của rủi ro rình rập không còn nói thật, thì chính quyền địa phương, các nhà phát triển bất động sản và cả người dân đều bị hệ thống dạy một bài học sai lầm. Họ tiếp tục xây dựng, tiếp tục cấp phép và tiếp tục vung tiền mua bán những tài sản nằm ngay trên đường đi của những chu kỳ tàn phá lịch sử. Tất cả chỉ vì họ tin luôn có một tấm nệm hứng đỡ mang danh ngân sách khẩn cấp ở phía dưới. Cuộc chơi này dần biến thành thứ trợ giá cho sự vô lý. Thay vì thúc đẩy dịch chuyển dòng vốn tới ranh giới an toàn hơn, chúng ta đang ném hàng tỷ đô la của xã hội vào việc chống lại quỹ đạo tự nhiên. Khái niệm những bất động sản tổn thất, lặp đi lặp lại, hay repeated loss properties đã trở thành một lỗ đen nuốt chửng khối tiền khổng lồ không có ngày kết thúc. Và khi tờ hóa đơn chung trùng khổng lồ đó được chia nhỏ cho hàng chục triệu người dân chịu thuế vô hình, thì không một ai trong số những người đang hưởng lợi tại vùng vịnh nguy hiểm kia cảm thấy mình đang mang nợ. Những dòng tiền công và sức chịu đựng của ngân sách không vô tận. Sự méo mó tín hiệu giá kéo dài đang tạo ra những bong bóng địa lý khủng khiếp. Những mảnh đất trũng ngập lụt hàng năm vẫn được giao dịch với giá của thiên đường nghỉ dưỡng ven biển, chỉ vì rủi ro rình rập đã được tài trợ ẩn bằng cơ chế thu thuế của toàn dân. Nếu một nơi trốn nào đó chỉ còn đứng vững vì luôn có quy định chính trị bơm máu giữ nhịp tim, thì nơi đó không còn được xem là một tài sản có giá trị nội tại nữa. Nó thực sự chỉ là một vùng đai nổ chậm, được che lại bằng tiền bọc. Bài học sinh tồn tàn nhẫn ở đây là gì? Đó là chúng ta phải học cách nhìn cho ra ranh giới ai là người đang thực sự trả tiền cho rủi ro. Sở hữu một tài sản đẹp đẽ ở một điểm nóng bản đồ thiên tai vẫn có thể là một cú đầu tư lọt tai, chừng nào dòng trợ cấp còn tiếp tục rót xuống. Nhưng một khi hệ thống công kiệt sức và các quỹ bảo trợ buộc phải tính đủ mức độ rủi ro, lớp màn che sẽ lập tức rơi xuống. Báo động sẽ vang lên và giá trị của toàn bộ khu vực đó sẽ cắm đầu theo đúng cái giá khắc nghiệt mà lẽ ra nó phải mang từ ngày đầu tiên. Chào mừng bạn đến với chuyên mục Capital Frontlines. Tôi là Long. Nếu bạn từ chối góc nhìn ngây thơ của đám đông và muốn hiểu rõ hóa đơn thực sự của thị trường đang được chôn giấu ở đâu, hãy bấm nút đăng ký kênh. Chúng ta sẽ còn lật lại nhiều cuộc chơi phân bổ vốn, mà ở đó, sự thật đằng sau những tấm séc cứu trợ không hề nhuốm màu hồng. Hẹn gặp lại đồng đội ở chiến tuyến tiếp theo.